Đây là chương trình Anh ngữ sinh động, New Dynamic English, bài thứ 2. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. New Dynamic English là chương trình Anh ngữ căn bản, giúp quý vị hiểu thêm về người Mỹ và văn hóa Mỹ. Quý vị cũng sẽ nghe cô Elizabeth Moore, phụ trách chương trình Functioning in Business, Anh ngữ thương mại. Sau đây là phần phỏng vấn tiếp về quá trình học vấn và công việc của ông Gary Angleton, người phụ trách mục mách giúp về ngữ pháp và văn hóa. An overseas client, overseas, O-V-E-R-S-E-A-S, overseas. Client, C-L-I-E-N-T, an overseas client, thân chủ ngoại quốc. Phân biệt cách dùng overseas, adjective, và abroad, adverb, abroad, A-B-R-O-A-D, overseas khác với abroad, tuy cùng có nghĩa là ngoại quốc. Go abroad, đi ra xứ ngoài. Live abroad, sống ở ngoại quốc. Overseas trade, xuất nhập cảng, buôn bán với xứ ngoài. Overseas clients, thân chủ ngoại quốc. Xin quý vị nghe những chữ khó tiếp. Germany, nước Đức. Thailand, nước Thái Lan. Korea, Cao Ly hay là Triều Tiên. Experience, kinh nghiệm. E-X-P-E-R-I-E-N-C-E, experience. International business, buôn bán với người xứ ngoài. Political science, khoa chính trị học. Political, P-O-L-I-T-I-C-A-L, science, S-C-I-E-N-C-E, science. Political science. Scholarship, học bổng. M.A., viết tắt của chữ Master of Arts Degree, văn bằng cao học, còn viết tắt là Masters. Đánh vần M-A-S-T-E-R apostrophe S. Quý vị cũng nghe chữ A Fulbright Scholarship. Fulbright, đánh vần F-U-L-B-R-I-G-H-T, A Fulbright Scholarship, học bổng trao đổi văn hóa, do Thượng nghị sĩ J. William Fulbright đề xướng ra. The 70s, đánh vần S-E-V-E-N-T-I-E-S. The 70s là thập niên 70, tức là những năm từ 1970 đến hết 1979. Public policy, policy, P-O-L-I-C-Y, public policy là môn chuyên về hành chính công quyền, dạy những nguyên tắc căn bản để xét tính cách pháp lý của luật lệ nhằm hủy bỏ những đạo luật hay án lệ có hại cho cộng đồng. Public policy. UC Berkeley, tức là viết tắt của chữ University of California at Berkeley, Đại học California ở tỉnh Berkeley. Thêm chữ Berkeley để phân biệt với những đại học tiểu bang California nhưng ở tỉnh khác, như trong bài trước quý vị có học chữ UCLA, University of California at Los Angeles. Quý vị cũng nghe nhóm chữ on the phone, nói điện thoại. Quite a bit of time, tương tự a lot of time, nhiều thì giờ. Quý vị cũng nghe chữ I sure will, thay vì dùng surely, S-U-R-E-L-Y, surely, ta dùng chữ sure, S-U-R-E, đó là một lối văn nói, informal style. Quý vị cũng nghe chữ international family, là gia đình mà trong đó có nhiều người có quốc tịch khác nhau. Thí dụ như ông Gary có cha là người Mỹ, có mẹ là người Đại Hàn. International family. Xin mời quý vị nghe đoạn đầu của bài học. We're back again with our guest, Gary Angleton. Gary, it seems that you have a lot of experience in international business. Yes, I travel abroad a lot, and I'm often on the phone with my overseas clients. How did you get interested in doing international work? Well, I grew up in an international family. My father was in the Army, and when I was young, we lived in Germany and Thailand. And my mother is Korean. I've spent quite a bit of time in Korea visiting my grandparents and other relatives. Oh, do you speak Korean? Yes, I do. I didn't know that. I've also lived abroad. Oh, really? Where?
In China, I studied political science at UC Berkeley in the 70s. Then I got a Fulbright scholarship to study in China. Where in China did you live? I lived in Shanghai. After I left China, I did a master's in public policy at Georgetown University. And so, how did you get into radio? I worked at the local radio station when I was at Georgetown. I discovered I liked asking questions. You'll get a chance to ask lots of questions on this show. I sure will. Let's take a break. Trong phần thực tập, quý vị nghe một chữ hay một nhóm chữ rồi lặp lại. Trước hết, lặp lại nhóm chữ căn bản, sau đó lặp lại cả câu. Sau nữa, quý vị nghe một câu hỏi mà câu trả lời chính là câu thứ hai mà quý vị vừa lặp lại. In Germany and Thailand. He lived in Germany and Thailand. Where did Gary live when he was young? He lived in Germany and Thailand. Korean. He speaks Korean. What language does Gary speak besides English? He speaks Korean. Political science. She studied political science. What did Elizabeth study at UC Berkeley? She studied political science. At Georgetown University. She got her master's at Georgetown University. Where did she get her master's? She got her master's at Georgetown University. Trong phần này, quý vị sẽ làm quen với ông Gary Eggleton, là người phụ trách mục Gary Tips, lời chỉ dẫn của Gary về ngữ pháp, và Culture Tips, hướng dẫn về văn hóa. Hôm nay, Gary sẽ chỉ cho quý vị biết cách gọi tên của người Mỹ trong khi giao dịch thương mại. Gọi tên hay gọi họ, và khi nói với một phụ nữ thì dùng Miss, đánh vần M-I-S-S, nghĩa là cô, Mrs, đánh vần M-A-S, full stop, bà, hay là Ms, M-S, full stop, dùng chung cho cả cô hay bà. First name, tên, family name, họ, middle name, tên đệm. Expert, E-X-P-E-R-T, expert là nhà chuyên môn, người giỏi về một ngành gì. Quý vị cũng nghe một thành ngữ try one's best, gắng hết sức. Thí dụ, muốn nói tôi sẽ gắng hết sức mình thì nói câu I'll try my best. Quý vị cũng nghe chữ safe, S-A-F-E, an toàn. Prefer, thích hơn. American business culture, nếp sống thương mại Hoa Kỳ. Quý vị cũng nghe động từ offend, O-F-F-E-N-D, offend là xúc phạm hay là làm cho ai bực mình. Thí dụ như trong câu He was offended at my remarks, anh ta bực mình vì lời nói của tôi. Quý vị cũng nghe chữ email, đánh vần E-M-A-I-L, email, tức là điện thư gửi qua liên mạng Internet. Xin mời quý vị nghe. We're back with Gary Angleton, our language and culture expert. Hi, Elizabeth. Hello, Gary. Our listeners have sent in some email questions, Gary. They have some questions about American business culture. I'll try my best. Our first question is, do Americans usually use their first name or last name in business? Well, this is a difficult question. Not everyone feels the same about names. What do you prefer? Personally, I always use my first name, but some Americans prefer to use their last names. To be safe,
use the name that the other person gives you. I always say, "Please call me Gary." Our next question is, when speaking with women in business, when should we use Miss, Mrs., or Ms.? Well, Miss is for single women. Mrs. is for married women. They are older words. Ms. is a newer word. Ms. is easier to use than Mrs. or Miss because you don't have to know whether or not a woman is married. I always use Ms. because with Ms. I usually don't offend people. What do most American women in business prefer? I believe that most American women prefer Ms. Thank you, Gary. Let's take a break. Sau đây là phần thực tập cách điền đầy đủ một câu. Quý vị nghe một câu có một chữ thiếu, rồi điền thêm vào một tiếng đã học cho câu có đủ nghĩa. Sau khi nghe tiếng chuông, sau đó quý vị sẽ nghe câu trả lời đúng và xin quý vị lặp lại. Mời quý vị nghe và thực tập. Some people use their first name in business, but others prefer to use their last name. They prefer to use their last name. Most American women prefer to be addressed as Ms. They prefer to be addressed as Ms. In the past, people used to address all married women as Mrs. People used to say Mrs. Sau đây là phần Gary's Tips, mục chỉ dẫn ngữ pháp của Gary về language functions là các chức năng của ngôn ngữ. Phần này giới thiệu cách dùng một chức năng của ngôn ngữ, đó là requesting, thỉnh cầu. Lời thỉnh cầu có thể là câu xác định hay câu hỏi. Các chức năng khác của ngôn ngữ là offer, offering, mời ai, confirm, confirming, xác nhận, refuse, refusing, từ chối. Quý vị cũng nghe chữ make an offer là mời ai hay đề nghị, và cũng nghe nhóm chữ look forward to là mong đợi. Cũng nghe chữ gate, G-A-T-E, tức là cổng, directions, hướng. Hello again, Gary. Can you tell us more about Gary's tips? Sure. In Gary's tips, I'll be giving tips about language functions. What's a language function? A language function is something that you do with language. An example is a request. You make a request when you ask someone to tell you something or do something for you. For example, in an airport, if you say, "Can you tell me where gate 21 is?" you're requesting directions to gate 21. If you say, "I'd like a glass of water, please," you're requesting a glass of water. I understand. What are some other language functions? Oh, there are lots of different language functions, like offering, refusing, confirming, and agreeing. For example, when you say, "Would you like another cup of coffee?" you are making an offer. I'll look forward to hearing more about language functions in the coming weeks. Yes, it's going to be fun. I want to thank you for being with us today. Thank you. I'll see you again next time. Trong phần này, quý vị nghe những cách nói khác nhau, tiếng Anh gọi là variations, nghĩa là cùng một ý mà có thể nói bằng hai cách. Xin mời quý vị nghe. My training is in linguistics. I studied linguistics. I got my BA. I graduated with a BA. I taught business English to foreign students. I taught business English to international students. After I got my MBA, I started a business. After I got my MBA, I formed my own business. Quý vị vừa học